Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới, chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam, được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Bây giờ là những nội dung nổi bật nhất. Việt Nam chính thức thí điểm cấp phép lĩnh vực tài sản mã hóa, bước đi quan trọng giúp thị trường phát triển đúng hướng. Bộ Công Thương đề xuất lấy ngày 6 tháng 5 làm ngày Logistics Việt Nam nhằm tôn vinh vai trò chuỗi cung ứng quốc gia. Dòng vốn Nhật Bản tiếp tục đổ vào nhiều tỉnh thành, tạo lực đẩy mới cho các khu công nghiệp địa phương. Thưa quý vị, Việt Nam đã chính thức thí điểm cấp phép hoạt động tổ chức thị trường giao dịch tài sản mã hóa. Động thái này được xem là bước đi quan trọng, từng bước đưa lĩnh vực tài sản mã hóa vào khuôn khổ pháp lý thay vì tồn tại trong vùng xám như trước. Đây là lần đầu tài sản số được đưa vào phạm vi điều chỉnh của pháp luật, tạo cơ sở pháp lý để quản lý và giám sát hoạt động tài sản mã hóa theo lộ trình thí điểm 5 năm. Chính sách mới được kỳ vọng sẽ tăng tính minh bạch, hạn chế rủi ro và hoàn thiện khung quản lý cho thị trường. Cùng với đó, Bộ Tài chính đã ban hành các thủ tục thí điểm về cấp phép, điều chỉnh và thu hồi giấy phép đối với đơn vị tổ chức thị trường giao dịch. Thành phố Hồ Chí Minh đang định hướng phát triển gần 200.000 căn nhà ở xã hội gắn với các tuyến giao thông trọng điểm như metro và đường vành đai. Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định gần 200 khu đất, tổng diện tích khoảng 740 ha để phát triển nhà ở xã hội, ưu tiên bố trí dọc các tuyến metro và vành đai theo mô hình TOD. Cách làm này nhằm giãn dân khu trung tâm, giảm áp lực hạ tầng và hình thành các cực phát triển mới, góp phần đảm bảo an sinh và tái cấu trúc không gian đô thị. Ngay từ đầu năm 2026, thị trường lao động đã ghi nhận tín hiệu khởi sắc khi nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là khối doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, đồng loạt mở rộng tuyển dụng để đáp ứng đơn hàng tăng trở lại. Tại thành phố Hồ Chí Minh, 33% doanh nghiệp dự báo sản xuất kinh doanh quý 1 năm 2026 tích cực hơn cùng kỳ. Trong đó, hơn 77% doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp nhà nước đánh giá triển vọng khả quan. Trước tình trạng thiếu hụt lao động sau Tết, nhiều doanh nghiệp đã tăng lương cơ bản từ 5 tới 7%, mở rộng độ tuổi tuyển dụng và đẩy mạnh đào tạo tại chỗ nhằm thu hút và giữ chân người lao động. Theo Bộ Công Thương, xuất khẩu Việt Nam năm 2026 được kỳ vọng tiếp tục duy trì đà tăng trưởng tích cực với mục tiêu kim ngạch vượt 500 tỷ đô la Mỹ. Trong đó, ngành dệt may đặt mục tiêu đạt khoảng 50 tỷ đô la Mỹ, còn điện tử, máy tính và linh kiện tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt với quy mô trên 100 tỷ đô la Mỹ. Bộ Công Thương cho biết sẽ phối hợp với các bộ ngành triển khai đồng bộ các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, tận dụng hiệu quả các hiệp định thương mại tự do, phấn đấu duy trì cán cân thương mại xuất siêu trên 23 tỷ đô la Mỹ trong năm 2026. Bộ Công Thương cũng đang lấy ý kiến để hoàn thiện hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ xem xét công nhận ngày 6 tháng 5 hàng năm là ngày Logistics Việt Nam và đồng thời đề xuất tổ chức tuần lễ Logistics Việt Nam. Theo Bộ Công Thương, ngày 6 tháng 5 gắn với sắc lệnh số 61 do Chủ tịch Hồ Chí Minh ký năm 1946, đặt nền móng cho hoạt động logistics của đất nước. Việc công nhận ngày Logistics Việt Nam nhằm nâng cao nhận thức, tôn vinh vai trò của ngành trong năng lực cạnh tranh quốc gia. Cùng với đó, tuần lễ Logistics Việt Nam sẽ thúc đẩy kết nối doanh nghiệp, đối thoại chính sách và phát triển nguồn nhân lực, hướng tới xây dựng Việt Nam thành trung tâm logistics mới nổi của khu vực. Theo Cục Thống kê, năm 2025, tăng trưởng GDP của các địa phương ghi nhận dao động từ 5,84% cho tới 11,89%. Nhiều địa phương đạt mức tăng trưởng cao nhờ đưa vào vận hành các tổ hợp công nghiệp, khu kinh tế và dự án FDI quy mô lớn. Trong đó, dòng vốn từ Nhật Bản tiếp tục đóng vai trò quan trọng, trải rộng từ công nghiệp chế tạo cho tới bán lẻ, bất động sản và tài chính ngân hàng, ghi nhận tại tỉnh Vĩnh Long. Nhà máy vừa được khánh thành tại khu công nghiệp Hòa Phú, tỉnh Vĩnh Long là một trong những dự án FDI mới đi vào hoạt động. Dự án được xây dựng theo tiêu chí thân thiện với môi trường, ứng dụng năng lượng mặt trời và các giải pháp tiết kiệm năng lượng. Đây là nhà máy thứ 13 của doanh nghiệp tại Việt Nam, được đầu tư theo chuỗi sản xuất, thể hiện định hướng gắn bó lâu dài. Thời gian vừa rồi nó cũng khó khăn cho cái việc đầu tư về kinh tế. Tuy nhiên là tỉnh Vĩnh Long cũng rất là thu hút và hỗ trợ rất là nhiều từ cái vấn đề về thủ tục để làm sao chúng tôi có thể khởi công trong quá trình xây dựng cho đến khi mà đưa vào sản xuất thì cũng rất là nhờ cái sự hỗ trợ từ các ban ngành của tỉnh. Song song với các dự án cụ thể, Vĩnh Long cũng tăng cường xúc tiến đầu tư quốc tế. Mới đây, tỉnh đã ký kết bản ghi nhớ hợp tác với chính quyền tỉnh Ehime, Nhật Bản
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh, trong giai đoạn tới, Vĩnh Long đang kêu gọi đầu tư 8 dự án hạ tầng khu công nghiệp với tổng vốn hơn 22.000 tỷ đồng, trong đó Nhật Bản là đối tác trọng điểm. Chúng tôi cũng rất là hy vọng nếu mà khi mà chúng tôi chọn cái doanh nghiệp ở trong khu công nghiệp ấy, chúng tôi rất mong muốn là có 3 cái điểm sau là để bên phía Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cũng như các ban quản lý khu công nghiệp, khu kinh tế của tỉnh có thể xem xét để chúng ta có thể cùng hỗ trợ tạo điều kiện cái chế độ mà ưu đãi về thuế. Cái thứ hai là những chuẩn bị cái cơ sở hạ tầng vật chất ở tại khu công nghiệp làm sao mà doanh nghiệp ở nước ngoài có thể đảm bảo là sẽ vào được, sẽ có thể thực hiện được ngay. Và cái thứ ba là liên quan đến liên quan về thủ tục hành chính hồ sơ. Nhật Bản là một trong những cái đối tác mà chúng tôi trong thời gian qua tiếp xúc, thấy có rất nhiều cái nhà đầu tư là quan tâm đến khu công nghiệp Phú Thuận. Do đó thì chúng tôi cũng trọng tâm trong cái ký kết với Nhật Bản đó, là chúng tôi sẽ khuyến khích các nhà đầu tư Nhật Bản sẽ xem xét đầu tư vào các cái khu công nghiệp và khu kinh tế của tỉnh Vĩnh Long. Hiện các doanh nghiệp Nhật Bản đã đầu tư vào Việt Nam 5.608 dự án với tổng vốn đăng ký hơn 79 tỷ đô la Mỹ. Trong bối cảnh cạnh tranh thu hút FDI ngày càng gay gắt, nhiều địa phương trong đó có Vĩnh Long đang chuyển sang cách tiếp cận có chọn lọc, ưu tiên chất lượng, công nghệ và tính lan tỏa, coi dòng vốn Nhật Bản là động lực quan trọng cho phát triển công nghiệp và kinh tế địa phương. Thực tiễn cho thấy FDI là động lực quan trọng để thúc đẩy tăng trưởng GDP, đặc biệt tại các địa phương phát triển mạnh khu công nghiệp và cải thiện môi trường đầu tư. Tại Vĩnh Long, sau sáp nhập thì tỉnh đã xác định các khu chức năng trọng điểm để thu hút hiệu quả dòng vốn này. Vậy thì các khu công nghiệp đã chuẩn bị gì để đón FDI? Chúng tôi đang kết nối với ông Hà Duy Tính, Tổng Giám đốc khu công nghiệp Hòa Phú, tỉnh Vĩnh Long để làm rõ nội dung này. Xin chào ông Tính ạ. Ông vui lòng cho biết là khu công nghiệp Hòa Phú đang có những chiến lược cụ thể ra sao ạ? Chúng tôi đang tiến hành thủ tục để thực hiện khu công nghiệp Hòa Phú mở rộng giai đoạn 3. Chúng tôi định hướng sẽ thu hút những ngành nghề có giá trị cao, đóng góp nhiều giá trị vào cho địa phương. Để thu hút các ngành nghề này thì ngay từ ban đầu, từ khâu thiết kế cho các khu công nghiệp, chúng tôi sẽ định hướng thiết kế khu công nghiệp Hòa Phú mở rộng giai đoạn 3 và khu công nghiệp An Nhơn theo mô hình khu công nghiệp thông minh, khu công nghiệp xanh, với hạ tầng kỹ thuật hiện đại và quản lý vận hành thông minh phù hợp với tiêu chí phát triển bền vững hiện tại. Vậy thì việc hợp tác với Nhật Bản sẽ giúp ích gì cho việc phát triển khu công nghiệp và từ đó giúp phát triển kinh tế địa phương ạ? Hiện tại thì khu công nghiệp Hòa Phú của chúng tôi có 4 dự án đầu tư đến từ 3 nhà đầu tư của Nhật Bản. Thì tôi nghĩ là đối với những dự án đã triển khai cụ thể như vậy và trong thời gian vừa qua, tỉnh Vĩnh Long cũng đã có những chuyến thăm hỏi qua lại hợp tác giữa các tỉnh của Nhật Bản như là Niigata và Hime. Thì điều này sẽ dự báo trong thời gian sắp tới, mối quan hệ hợp tác giữa tỉnh Vĩnh Long và các tỉnh của Nhật Bản sẽ bước sang một trang mới. Thì tôi tin rằng trong thời gian sắp tới thì không chỉ tỉnh Vĩnh Long nói chung mà khu công nghiệp Hòa Phú của chúng tôi cùng với sự đồng hành của chính quyền tỉnh Vĩnh Long sẽ giúp cho những nhà đầu tư từ các tỉnh khác của Nhật Bản tìm đến tỉnh Vĩnh Long để lựa chọn như là một nơi đầu tư đáng tin cậy trong thời gian sắp tới. Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông. Thưa quý vị, từ định hướng phát triển khu công nghiệp thông minh, khu công nghiệp xanh đến việc mở rộng hợp tác quốc tế, những chia sẻ vừa rồi cho thấy khu công nghiệp địa phương đang chủ động tái cấu trúc mô hình tăng trưởng. Đó không phải là việc của riêng một khu công nghiệp, mà nhiều khu công nghiệp địa phương cũng đang chuyển mình để hướng tới một hệ sinh thái công nghiệp bền vững và có giá trị gia tăng cao hơn. Đến đây thì chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại vào 20 giờ ngày mai.